Там нікого нема. Бери, хапай, поки ніхто не бачить. Вибирай собі рибку. Давай, отак. Отак оцю. Давай, бери. Come here. Ой, мамочки. Ой, мамочки, такой хороший. Кушать? Ты ее научила орать-то. Peanut.
Nicotine in this form is harsh on the throat. Start living in the real world. Everyone in the real world thinks I'm a freak. And you know what? Maybe they're right. Because we really wanted to save any extra money and at least have some other rental income coming in. You know what? My cost of living. 6 months is fine. Rental income. Move your head. No co kurwa? No co kurwa? Why is it spicy? Nenga.混乱するぜ。いやいや、お前も動くなよ。死ぬぞ。In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. rồi sớm
kia thức dậy bỗng thấy hình em, khiến cho con tim này đập nhịp liếng hồi thổn thức lá tai vì nàng cứ như nắng bừng xuống trong tim anh, nỗi nhớ kéo theo từng thật nhiều kỷ niệm bùa vây là vì em. Từng đêm nhớ anh mất nụ cười theo ký ức của chàng, và còn cả đôi môi đầy yêu thương. Bỗng chốc anh nhận ra em đó, em là người khiến tim anh chết lặng. Từng kỷ niệm nơi đây vẫn trong tim anh, chỉ yêu mình em ơi. Rồi sáng kia thức dậy bỗng thấy hình em, khiến cho con tim này đập nhịp liếng hồi thổn thức lá tai vì nàng cứ như nắng bừng xuống trong tim anh, nỗi nhớ kéo theo từng thật nhiều kỷ niệm bùa vây là vì em. Từng đêm nhớ anh mất nụ cười theo ký ức của chàng, và còn cả đôi môi đầy yêu thương. Bỗng chốc anh nhận ra em đó, em là người khiến tim anh chết lặng. Từng kỷ niệm nơi đây vẫn trong tim anh, chỉ yêu mình em ơi. Если он его прокусит, Женя, я с тобой разговариваю. Сега.